Vì liên hôn gia tộc, Thanh Mai Trúc Mã tôi thầm yêu nhiều năm buộc phải gả cho tôi. Ngày thứ hai sau khi kết hôn anh ấy đã ra nước ngoài. Một đi là 3 năm. Anh ấy từ nước ngoài trở về. Cha mẹ anh ấy biết. Bạn thân của anh ấy biết. Bạch Nguyệt Quang của anh ấy biết. Là chồng mà tôi lại là người cuối cùng biết. Tối hôm đó anh ấy đề nghị ly hôn. Tôi vui vẻ đồng ý. Hôm sau tôi giấu tất cả mọi người mà biến mất. Tháng đầu tiên sau khi biến mất, Tạ Thanh chẳng để tâm. Anh ấy tiếp tục chuẩn bị lễ cưới với Bạch Nguyệt Quang. Tháng thứ hai tôi biến mất. Bạn bè của Tạ Thanh bắt đầu cá cược. Tôi bao giờ sẽ quay lại bên anh ấy. Tháng thứ ba tôi biến mất. Tạ Thanh bắt đầu hoảng. Anh ấy hủy hôn lễ với Bạch Nguyệt Quang. Lật tung Hải Thành lên tìm kiếm. Nhưng vẫn không tìm được. Cậu thiếu niên từng yêu anh ấy tha thiết trong ký ức. 3 năm trôi qua. Tạ Thanh luôn biết tôi chính là ấy ấy. Đêm nào anh cũng nhớ tôi đến phát điên. Nhưng cậu thiếu niên từng yêu anh ấy tha thiết trong ký ức đã không còn là của anh ấy nữa rồi. Gặp lại anh ấy lần nữa là ở buổi đấu giá trang sức. Tôi vừa xuống xe, liền thấy Tạ Thanh cùng tình nhân trò chuyện trước cổng. Tôi nhìn rất lâu, mắt đã hơi nhòe đi. Bạn thân xót xa nói cậu đừng vào nữa, để tôi giúp cậu đấu giá. Tôi mỉm cười lắc đầu, cùng bạn thân bước vào hội trường, ngồi vào chỗ của mình. Trùng hợp thay, Tạ Thanh ngồi ở hàng ghế trước tôi một hàng. Người đàn ông kia tựa sát vào người anh ấy. Tâm trí tôi không đặt ở hai người đó. Tôi đến để đấu giá một chiếc châm cài. Trước đó tôi đã ngắm qua 2 lần. Muốn mua về tặng mẹ. Giá được đẩy lên đến 6,2 triệu. Các quý phu nhân trong hội trường thấy tôi rất muốn, nên cũng không tranh giành nữa. Ngay lúc người điều khiển phiên đấu giá chuẩn bị gõ búa, người đàn ông tựa vào vai Tạ Thanh giơ bảng. Bạn thân tôi cũng không chịu kém cạnh mà giơ bảng theo. Hai người như đang so kè nhau. Giá liên tục bị đẩy lên đến 9 triệu. Bạn thân giơ bảng. Người kia lập tức lấy điện thoại ra, nhắn tin cho Tạ Thanh. Tôi muốn chiếc châm đó. Tạ Thanh lấy điện thoại ra xem, rồi lại cất đi, không ngăn cản người đàn ông bên cạnh. Tôi nhìn thấy tất cả trong mắt. Lại gửi thêm một tin nhắn chiếc châm đó. Rất quan trọng với tôi. Tin nhắn đã gửi đi, nhưng Tạ Thanh không đọc nữa. Hy vọng trong lòng tôi tan vỡ theo từng giây phút chờ đợi. Tôi cười tự giễu, chuyển sang một người liên hệ khác. Gửi một tin nhắn chưa bao lâu, Tạ Thanh đã đứng dậy nghe điện thoại. Lúc quay lại, ánh mắt sắc như dao bắn thẳng về phía tôi. Tôi giả vờ không thấy. Chiếc châm này là di vật của cha tôi. Tôi thật sự không còn cách nào khác. Mới gọi điện cho mẹ chồng gây áp lực, nhưng mọi chuyện lại không diễn ra như tôi mong muốn. Sau khi Tạ Thanh ngồi xuống, người đàn ông kia lập tức ra giá 20 triệu. Bạn thân tôi tức giận vô cùng, còn muốn tiếp tục ra giá. Tôi ngăn cô ấy lại. Ở Hải Thành muốn ném tiền, ai có thể ném hơn đại tiểu thư nhà họ Tạ. Sau khi phiên đấu giá kết thúc, tôi tìm đến Tạ Thanh, hạ thấp tư thái nói với anh ấy. Chiếc châm có thể nhường cho tôi không? Tôi có thể trả gấp đôi giá. Tạ Thanh cực kỳ lạnh nhạt, lạnh lùng nhìn tôi. Năm xưa tôi cũng dùng gương mặt trầm lặng kiên cường ấy, nói với cha mẹ anh rằng tôi muốn cưới Tạ Thanh. Có thể không? Ánh mắt anh càng sâu hơn. Chuyện như vậy một lần là đủ rồi. Mặt tôi lập tức tái nhợt. Anh cho rằng hôm nay cũng giống như 3 năm trước tôi kết hôn với anh, cũng phải giành từ tay người đàn ông kia sao? Không phải như vậy. Tạ Thanh chẳng buồn nghe tôi giải thích, quay lưng rời đi. Tôi cuống lên, nắm lấy tay anh. Chiếc châm này là của bố tôi. Trong mắt anh tràn đầy căm hận thấu xương, sự chán ghét sâu sắc. Nhìn tay tôi đang bám trên cánh tay anh buông ra. Tôi nhớ lại ngày đi đăng ký kết hôn. Khoảnh khắc cầm được giấy chứng nhận, tôi vui đến mức muốn xoay 3 vòng. Còn anh khi đó cũng nhìn tôi bằng ánh mắt như vậy. Nói với tôi ngoài tờ giấy này, em sẽ không có được gì cả. Tạ Thanh nói được làm được, tôi muốn buông anh ra. Nhưng chiếc châm này tôi đã tìm rất lâu rồi. Tôi chỉ muốn để lại cho mẹ một chút kỷ niệm. Tôi đè nén cảm xúc đau đớn khẩn cầu anh. Tạ Thanh, xem như tôi cầu xin anh. Tạ Thanh hất tay tôi ra. Chẳng phải tôi cũng từng cầu xin em sao? Nhìn thấy ánh mắt đầy chán ghét của Tạ Thanh, tôi hạ quyết tâm. Tạ Thanh, chỉ cần anh đưa tôi chiếc châm, chúng ta ly hôn. Anh không nói một lời, cười lạnh bỏ đi. Trưa ngày mùng 1, Tạ Thanh mới về nhà. Đây là tân phòng chúng tôi sau khi kết hôn. Từ khi tôi dọn vào, mọi thứ nơi đây đều được tôi chăm chút gọn gàng ngăn nắp. Nhưng với anh lại có phần xa lạ. Cởi áo khoác xong liền trở về phòng mình. Sau khi kết hôn chúng tôi sống cùng một mái nhà, nhưng lại như người xa lạ. Tôi cười tự giễu. Tôi thu dọn đồ đạc xong, khi bảo người giúp việc chuyển lên xe tôi,
Tạ Thanh cuối cùng cũng xuống lầu. Anh ngồi trên sofa hỏi đi đâu vậy? Tôi nhìn anh một cái. Nói rằng thỏa thuận ly hôn tôi sẽ để luật sư gửi cho anh. Tạ Thanh vừa châm thuốc, vừa ngẩng đầu nhìn tôi nói vẫn chưa gây đủ sao. Tôi cười nhẹ, cảm xúc năm đó của anh tôi đã thấu hiểu rồi. Thật sự xin lỗi quá. Tạ tiểu thư. Tạ Thanh khựng lại tay đang châm thuốc. Tôi vừa lên xe liền nhận được điện thoại từ mẹ chồng. Bảo tôi đến biệt thự cũ một chuyến. Tôi cúp máy rồi nhìn ra ngoài xe. Tạ Thanh đã thay quần áo. Là muốn đi cùng tôi. Trước mặt người nhà anh ấy. Cuộc hôn nhân này nhìn qua như khách sáo hòa thuận. Nhưng lần này tôi không định phối hợp nữa. Tôi đã quyết định ly hôn rồi. Nên cũng không định cân nhắc cảm xúc của Tạ Thanh nữa. Anh hút xong một điếu thuốc rồi đến gõ cửa xe tôi. Tôi lạnh nhạt nói tôi tự lái xe đến. Anh nói mẹ tôi không thể tức giận. Còn nói mấy hôm nữa bà phải phẫu thuật. Hai người đi riêng bà sẽ nghĩ lung tung. Tôi không trả lời anh. Cho dù mẹ chồng có tức, cũng là do anh gây ra, chẳng liên quan gì đến tôi. Tôi kéo cửa kính xe lên. Tạ Thanh bất ngờ nói. Em không cần chiếc châm đó nữa à? Tôi mím môi. Cuối cùng vẫn xuống xe. Đây là lần đầu tiên trong 3 năm kết hôn. Tôi ngồi chung xe với Tạ Thanh. Từng có thời tôi mong chờ biết bao. Được có thêm thời gian bên anh ấy. Giờ đây lại chẳng thể vui nổi nữa. 20 phút sau, xe đến biệt thự cũ nhà họ Tạ. Tạ Thanh xuống xe. Còn nắm lấy tay tôi. Ngón tay tôi run lên. Rất cố gắng giật ra. Nhưng lại không giật nổi. Ba mẹ anh thông minh như vậy. Chỉ nhìn là biết chúng ta có chuyện. Chỉ cần anh đưa tôi chiếc châm, tôi sẽ giúp anh vượt qua ải ba mẹ. Tạ Thanh bình tĩnh nhìn tôi. Anh không nói gì. Tôi xem như anh đồng ý. Vào đến phòng khách. Phu nhân họ Tạ thấy chúng tôi nắm tay vào. Rất hài lòng. Nhưng đột nhiên nghĩ đến gì đó. Trợn mắt nhìn con gái. Giọng không vui nói đi lên lầu đi con. Ba con đang đợi. Rồi lại dịu dàng kéo tôi ngồi xuống nói chuyện. Giang ý mấy chuyện trên mạng là nó hồ đồ. Mẹ phải xin lỗi con. Tôi biết phu nhân họ Tạ thật lòng thương tôi. Những người khác trong nhà họ Tạ cũng đối xử tốt với tôi. Mẹ biết con đã chịu uất ức. Con cứ nói với mẹ, muốn gì mẹ sẽ đòi lại cho con. Tên khốn đó. Tôi rất cảm kích mẹ chồng đã đứng về phía mình. Nhưng càng được chống lưng, Tạ Thanh lại càng chán ghét tôi. Tôi thật sự mệt mỏi với cuộc sống như thế này rồi. Mẹ, con muốn ly hôn với anh ấy. Phu nhân họ Tạ từng nghĩ tôi sẽ rất tức giận. Nhưng không ngờ tôi lại muốn ly hôn thật. Giang ý, lần này nó về nước cũng không định ra đi nữa. Mẹ sẽ bắt nó cắt đứt với gã kia. Hai đứa lại sống với nhau đi. Nó sẽ yêu con thôi. Tôi nói chuyện không có kết quả thì nên sớm dừng lại. Dù chúng tôi ly hôn, tôi vẫn sẽ thường xuyên đến thăm mẹ. Phu nhân họ Tạ thấy tôi đã quyết, cũng không biết khuyên thế nào. Tôi nhẹ nhàng ôm lấy bà nói. Mẹ là người mẹ chồng tốt nhất thế gian. Vì con mà hai mẹ con còn lạnh nhạt với nhau. Con lên lầu khuyên nhủ một chút. Cũng đừng mắng anh ấy nữa. Phu nhân họ Tạ cùng tôi đi. Chúng tôi vừa đến trước cửa thư phòng. Liền nghe thấy cha họ Tạ nói mấy năm nay con ở nước ngoài. Rời khỏi tầng quản lý cốt lõi của Tạ thị lâu như vậy. Muốn tiếp quản Tạ thị đã là rất khó. Nếu lại rộ lên chuyện ly hôn. Dù đã kết hôn rồi cũng cực kỳ bất lợi. Sau đó lại nghe thấy Tạ Thanh nói. Nếu mọi người đồng ý con ly hôn với Giang Ý. Tài sản nhà họ Tạ con không cần một đồng nào. Thì ra Tạ Thanh thật lòng yêu người đó. Trước đây nhà họ Tạ bắt anh ấy chọn giữa việc kế thừa và người kia. Anh không chút do dự mà chọn người đó. 3 năm trôi qua, anh vẫn kiên định như vậy. Khiến tôi vừa đau lòng vừa có chút cảm động. Phu nhân họ Tạ nghe thấy câu đó. Cơn giận vừa kìm xuống lại bốc lên. Tạ Thanh, năm đó nếu không phải cha vợ con cứu, người đã mất mạng rồi. Sao có thể nói mấy lời như vậy? Tôi sống sót không liên quan gì đến cha anh ta cả. Phu nhân họ Tạ tức đến phát khóc. Không hiểu sao con gái lại không nhận chuyện đó. Tôi không muốn để Tạ Thanh nghĩ. Cục diện hiện tại là do tôi gây ra. Tôi nhẹ nhàng ôm phu nhân họ Tạ. Xuống lầu rồi. Tôi bình tĩnh nói. 3 năm trước tôi không nên kết hôn. Mẹ Tạ nắm chặt tay tôi nói. Ly hôn với con gái ngốc của mẹ xong. Con hãy xem như mình là con trai mẹ nhé. Ân tình nhà con, mẹ không quên. Cha Tạ cũng thấy đề nghị này không tồi. Tài sản dưới tên Tạ Thanh. Cổ phần bất động sản chia cho con một nửa. Tôi ngẩn người. Phu nhân họ Tạ bắt đầu khuyên tôi. Đàn ông khi ly hôn mà không cần gì. Phụ nữ chẳng những không cảm kích. Còn thấy anh ta ngốc. Đừng u mê vì tình. Hơn nữa chỗ tiền này còn chưa trả hết. Ân tình của nhà con. Năm đó cha Tạ và Tạ Thanh gặp tai nạn. Cha tôi thấy vậy liền cứu cả hai. Mà cha tôi cũng vì thế mà rước họa. Chết trong biển lửa.
Rõ ràng là cha con đã cứu họ. Vậy mà con ngốc nhà họ Tạ lại khăng khăng nói người cứu anh ta là Phùng Thừa Trạch. Nghĩ đến đó phu nhân họ Tạ lại giận dữ. Tạ Thanh ngoại tình trong hôn nhân. Ra đi tay trắng đi. Tôi nhỏ giọng nhắc nhở đó mới là con gái mẹ. Biết sớm nó ngốc vậy. Tôi thà sinh cái bánh còn hơn. Ngón tay tôi khẽ chạm vào thanh kiếm Mobius. Lén nhìn Tạ Thanh. Tạ Thanh lạnh lùng nhìn tôi. Ánh mắt vừa nguy hiểm vừa sắc bén. Tôi đâu có muốn tài sản của anh ta. Là mẹ chồng muốn cho đấy chứ. Cha tôi cứu người là tự nguyện. Dù sau này gặp người khác cũng sẽ lâu dài. Còn về ân tình, tôi cảm thấy đã trả xong rồi. Bố tôi là một nhà thiết kế trang sức rất tài hoa. Ông từng điều hành một công ty trang sức khá tốt. Sau khi mất vì tai nạn, công ty rối loạn, dần dần bị chia cắt. Cha Tạ mua lại công ty đã không còn giá trị đó. Sáp nhập vào Tạ Thị. Chờ tôi trưởng thành. 2 tháng trước, công ty đã được giao lại cho tôi. Mẹ chồng không đồng ý tôi chỉ lấy mỗi công ty đó, nên giao thêm công ty thương mại trong khu công nghiệp cho tôi. Cả một dãy phố ở vị trí Vàng Hải Thành. Nhà họ Tạ cũng không bạc đãi tôi. Cho tôi 3% cổ phần Tạ Thị. Tóm lại, ly hôn một lần là tôi có thể trở thành đại phú bà. Phu nhân họ Tạ bảo luật sư lập tức xử lý. Quay lại đã thấy con gái vẫn đang nhìn tôi. Bà đá anh ta một cú. Con đồng ý không? Tạ Thanh hai tay tự nhiên đặt ở hai bên ghế sofa. Tư thái phóng khoáng tùy ý chuyện của mấy người tôi không xen vào. Phu nhân họ Tạ khá hài lòng với thái độ đó của anh. Bảo tôi lên phòng anh lấy hộp sưu tầm. Tối đến tôi nấu cơm trong bếp nhà họ Tạ. An Vũ gọi đến, mẹ chồng mở loa ngoài. Anh đặt cho em một lô em gái ở hội sở tháng 7. Toàn là dáng bốc lửa, xinh đẹp. Rất hợp với mấy anh tổng trẻ tuổi giàu có như em nuôi đó. Tôi chết sững tại chỗ. Người giúp việc trong bếp nhà họ Tạ thì hoảng loạn. Không dám tin vào tai mình. Vẫn là mẹ chồng tôi lên tiếng trước. Vũ Vũ, sau bữa tối bảo Tạ Thanh đưa con qua đó. Tạ Thanh cũng thoải mái đồng ý. Tới hội sở tháng 7. Tôi khách sáo chào tạm biệt anh. Anh gật đầu rồi lái xe rời đi. Đối với trạng thái quan hệ của chúng tôi, Tạ Thanh dường như khá hài lòng. Thái độ không níu kéo của tôi cũng khiến anh ta có thiện cảm hơn chút. Hơn 10 phút sau, khi đang chờ đèn đỏ, Tạ Thanh mở bức ảnh thầm tình gửi đến. Trong ảnh là tôi, mặc áo len cổ vê ôm dáng, đang gọi điện thoại ở hành lang ngoài phòng riêng. Tôi ngồi trên sofa trong phòng, nhìn hàng mỹ nữ đứng xếp hàng. Nhíu mày lại. An Vũ hỏi không hài lòng cô nào à? Tôi đáp ai cũng xinh cả. An Vũ ngả người nằm lên sofa, liếc tôi một cái. So với nhan sắc khuynh thành ấy, mấy người này đúng là kém xa. Tạ Thanh nổi bật từ trong ra ngoài. Khí chất và phong độ của anh ấy thật sự rất tuyệt. Ngoại hình cũng chỉ là phụ thôi. Cậu đúng là có mắt. Chọn được cực phẩm như Tạ Thanh. Giờ nhìn ai cũng thấy nhạt nhòa vô vị. Tôi lại lật hồ sơ trong tay. Chọn ra 4 bản đưa cho An Vũ. Cậu đây đâu phải tìm người yêu cho tôi. Rõ ràng là tuyển thực tập sinh cho studio của cậu. Tạo cảm giác như hoàng đế chọn phi. Là để cậu chọn đấy. Anh ta còn chưa bù cho cậu được 4 người này. Trước tiên hãy bù lại 3 năm cậu đã chịu thiệt. Thẩm Tình đứng ngoài cửa một lúc. Thấy Tạ Thanh đen mặt bỏ đi rồi. Mới đẩy cửa bước vào. Anh, chị em tìm anh có việc. Tôi ngẩn người. Không phải anh ấy đã về nhà rồi sao? Phòng lớn nhất ở hội sở tháng 7 ánh sáng lờ mờ. Bóng người đan xen trong căn phòng. Tôi vẫn dễ dàng nhìn thấy Tạ Thanh đang ngồi ở vị trí trung tâm. Không phải vì gương mặt anh ấy nổi bật, mà là trong khung cảnh xa hoa trụy lạc này. Mỗi người phụ nữ đều có một người đàn ông trong tay. Chỉ có bên cạnh Tạ Thanh là trống rỗng. Mang cảm giác tách biệt khỏi thế giới, là chồng, khi thấy vợ giữ mình trong sạch như vậy. Trước đây có lẽ tôi sẽ tự mãn. Nhưng giờ đây, vợ không có vấn đề gì. Vậy mà ngay cả chồng cũng chẳng chạm tới. Trong lòng tôi chỉ còn lại sự ghen tị với Phùng Thừa Trạch. Tạ Thanh vừa thấy tôi bước vào, ánh mắt lập tức nhìn về eo tôi. Tôi mặc áo len cổ V màu xám, quần jean đen, khiến vòng eo tôi càng thêm thon gọn mạnh mẽ. Trong căn phòng ồn ào, có người trêu chọc tôi, còn huýt sáo giám đốc Giang. Tôi bóp eo cậu một cái, một tay cũng có thể nhấc bổng lên. Tôi liếc anh ta, đáp lại để lát thử xem. Hy vọng anh thật sự nâng được. Lúc đang nói chuyện, Tạ Thanh từ sofa đứng dậy. Khi anh đến gần tôi ngửi thấy hương hoa hồng thoang thoảng pha chút hổ phách. Anh đứng rất gần tôi. Tôi không quen nên muốn lùi lại. Lúc này anh mở miệng. Còn chưa ly hôn. Em giữ mình chút đi. Tôi nhìn hàng mày lạnh lùng của anh. Biết là anh hiểu lầm rồi. Tôi vốn định giải thích chuyện trong phòng. Nhưng tài sản đã phân chia xong cả rồi.
Giải thích có vẻ cũng chẳng cần thiết nữa. Dù vậy tôi vẫn thấy anh quá tiêu chuẩn kép. Chuyện anh với Phùng Thừa Trạch, bao lần lộ liễu như vậy mà chưa từng thấy anh xấu hổ. Nhưng tôi không nói ra. Dù sao chiếc châm vẫn còn trong tay anh ấy. Dù anh đã đồng ý cho tôi. Nhưng nếu anh không vui mà chỉ hoãn vài ngày, tôi cũng chỉ biết đợi. Tôi ngoan ngoãn tỏ rõ thái độ. Sẽ không làm phiền anh. Tạ Thanh cụp mắt nhìn gương mặt góc cạnh của tôi. Ánh mắt hơi phức tạp. Tôi hỏi anh có muốn về không? Tạ Thanh đáp đợi nửa tiếng rồi về. Tôi thấy mình nể mặt anh quá rồi. Đã ly hôn mà. Tôi vẫn bằng lòng giữ gìn hòa khí bề ngoài. Trở lại phòng. Tôi và An Vũ nói chuyện ở góc khuất nhất. An Vũ lơ đễnh. Tôi nhìn theo ánh mắt cậu ấy. Phát hiện cậu đang nhìn Tạ Thanh. Tạ Thanh đang hút thuốc. Tia lửa lập lòe nơi ngón tay. Từ góc nhìn của tôi, góc mặt nghiêng của anh ấy thật sự đẹp vô cùng. An Vũ nói ngủ với anh ấy đi. Không thì thiệt quá. Không biết ai tắt nhạc. Đúng lúc nghe thấy câu đó, ánh mắt của mọi người đều trở nên ám muội. Ai cũng tưởng tôi đang lên kế hoạch làm sao để ngủ với Tạ Thanh. Tôi còn chưa kịp giải thích, Phùng Thừa Trạch đã đẩy cửa phòng riêng ra. Ngọt ngào gọi một tiếng anh Thanh. Phần lớn người trong phòng đều biết Phùng Thừa Trạch là bạn trai chính thức của Tạ Thanh. Chỉ có vài người như Thẩm Tình biết chúng tôi đã. Hơn nữa tôi còn không được Tạ Thanh yêu thích, vì vậy cả nhóm rất ăn ý nhường chỗ cho Phùng Thừa Trạch. Anh ngồi cạnh Tạ Thanh, thân mật khoác tay anh ấy. Bạn thân của Tạ Thanh cười ngớ ngẩn một tiếng, hỏi thật sự định ngủ với cậu ấy à? Thẩm Tình vừa ăn nho vừa trả lời anh ấy sẽ không ngủ đâu. Chị tôi trên người còn có nước miếng của Phùng Thừa Trạch. Thẩm Tình gọi thẳng tên, khiến Phùng Thừa Trạch rất ngượng. Nhưng Tạ Thanh như không nghe thấy. Ánh mắt anh hình như vẫn dừng ở xương quai xanh tôi. Chỉ là gương mặt lạnh lùng càng thêm giá lạnh. Nắm tay Phùng Thừa Trạch bất giác siết chặt. Anh bắt đầu để tâm đến người chồng Giang Ý kia rồi. Tạ Thanh, Trần Đảo ở bên cạnh kìa. Khi nào cậu nói vậy? Tạ Thanh cắt ngang lời Phùng Thừa Trạch. Thẩm Tình có chút ngơ ngác. Nói gì chứ? Bạn thân Tống Chỉ Nhụ tiếp lời. Từ khi nào cựu Giang lại chê cậu bẩn? Thẩm Tình khi ở khu công nghiệp, nhìn ba người kia hoàn toàn coi anh như người vô hình. Đầu ngón tay Phùng Thừa Trạch siết chặt lòng bàn tay. Tôi thật sự chỉ ở lại nửa tiếng rồi rời đi. Luật sư nhà họ Tạ làm việc rất nhanh. Hẹn tôi mai ký giấy tờ. Ký xong rồi đi đổi giấy chứng nhận. Hai người sẽ không còn liên quan gì nữa. Tôi không lưu luyến cũng không do dự. Gửi tin nhắn cho Tạ Thanh, chiều mai. Anh mang theo trầm cải. Chúng ta đến cục dân chính. Tạ Thanh trả lời ngay, được. Tốc độ phản hồi của anh khiến tôi kinh ngạc. Cũng làm tôi đau lòng. Thì ra những tin nhắn trước kia tôi gửi, anh chưa từng trả lời. Còn tự tìm lý do rằng anh bận. Tôi hít sâu một hơi. May mắn vì mình đã tỉnh táo đúng lúc. Sẽ không làm những việc không đáng nữa. An Vũ thấy Phùng Thừa Trạch tức giận. Chửi anh ta là tiểu bạch kiểm. Chửi Tạ Thanh. Vừa mù vừa vô dụng. Thật đúng là heo nái cũng không lật nổi dụng tốt. Tôi cũng phục cậu ta rồi. Cậu mau đi xem mấy cô gái kia đi. Bỏ họ trong phòng riêng là sao chứ? Rồi cúi đầu nhắn lại cho anh, chiều mai 2 giờ. Trong phòng, ánh mắt Tạ Thanh cũng u ám như biển. Dán chặt vào điện thoại. Hôm sau, tôi bảo trợ lý chống lịch buổi chiều. 2 giờ đúng. Tôi đã có mặt trước cục dân chính chờ Tạ Thanh. Nhưng đến 2 rưỡi rồi. Anh vẫn chưa đến. Tôi nhắn cho anh. Không hồi âm. Gọi điện cũng không ai bắt máy. Tôi không hiểu Tạ Thanh định gì. Điện thoại anh vẫn không liên lạc được. Tôi ngồi trong xe. Nhìn người ra vào cục dân chính. Có người vui vẻ. Có người buồn bã. Cũng có người mặt lạnh không nói gì. Mãi đến khi trời tối hẳn, cục dân chính tan làm. Tạ Thanh vẫn chưa đến. Trên đường về nhà, An Vũ gọi điện cho tôi hỏi, sao không đi? Anh ta không muốn ly hôn à? Tôi không nghĩ vậy. Cậu thấy có thể sao? Vậy tại sao không biết? Có lẽ là vì chưa lấy được trâm cài. Hoặc lại có chuyện gì liên quan đến Phùng Thừa Trạch. Đến 7 giờ tối tôi mới nhận được điện thoại từ Tạ Thanh. Xin lỗi có chút việc làm trễ. Giọng anh vừa lạnh vừa nhạt. Không hề có chút thành ý nào. Tôi có chút tức giận. Vì anh không yêu không để tâm. Nên cũng chẳng tôn trọng tôi. Cứ để tôi chờ cả buổi chiều ở cục dân chính. Tôi muốn phát cáu. Nhưng lại thấy chẳng đáng. Thở dài nói, sáng mai anh đi được không? Tôi đang ở ngoài thành. Thứ hai đi, thứ hai tôi rảnh. Tôi nói xong lập tức cúp máy. Ngày hôm sau tôi đi làm. Mới biết việc bận của Tạ Thanh. Thật sự là vì Phùng Thừa Trạch. Phùng Thừa Trạch là người tiền nhiệm của tổng tài. Là đại diện thương hiệu do anh ta chọn cho tập đoàn. Nhưng mãi vẫn không chịu phối hợp chụp ảnh. Trưởng phòng marketing nữ gần như phát điên.
Chỉ nói biết rồi, nhưng vẫn không đến. Phải làm sao đây? Trợ lý nữ phát hiện trên Weibo của Phùng Thừa Trạch. Anh ta đang ở Khuynh Thành, đăng ảnh tại một nhà hàng nổi tiếng. Dù hai người không xuất hiện trong ảnh, nhưng khéo léo chụp được bàn tay phụ nữ thon dài cầm ly. Ảnh đăng vào sáng sớm, là ánh bình minh trước cửa kính lớn. Bóng hình người phụ nữ rất đẹp. Tóm lại là hai người công khai phát cẩu lương cực kỳ ngọt ngào. 3 ngày nữa vẫn không hợp tác thì thay người khác. Chiều thứ 6 tan làm tôi đến biệt thự cũ nhà họ Tạ. Mẹ chồng bàn với tôi chuyện yến tiệc ngày mai. Tôi biết phu nhân họ Tạ thật lòng tốt với tôi. Cũng là tìm mọi cách để cho tôi và Tạ Thanh thêm cơ hội. Hy vọng chúng tôi có thể đến với nhau. Nhưng giờ, chúng tôi thật sự không thể nữa rồi, chuyện yến tiệc xem mắt. Càng không hợp lý. Nếu tôi đồng ý, thì đúng là không biết điều rồi. Dù sao họ mới là mẹ con. Mẹ cũng biết con không thích mấy dịp tiệc tùng như vậy. Con thích yên tĩnh. Mẹ đã chuẩn bị hết cả rồi. Con mời rất nhiều người. Vậy thì, cứ xem như tiệc chào mừng Tạ Thanh trở về nước đi. Anh ấy về rồi. Sắp vào làm ở Tạ Thị, cũng hợp lý mà. Anh ấy không xứng. Phu nhân họ Tạ nói. Càng thêm thích tính cách của tôi. Biết điều biết chừng mực. Phu nhân họ Tạ siết chặt tay tôi. Tôi thật sự không muốn hai đứa ly hôn. Tôi hiểu mà. Có lẽ giữa tôi và anh ấy không có duyên phận làm vợ chồng. Tôi nghĩ rồi. Làm anh em cũng không tệ. Tạ Thanh đứng ở cửa phòng khách. Thấy tôi thần sắc thản nhiên. Ánh mắt cong cong. Anh nhớ lại lời Tống Chỉ Nhụ nói ở hội sở. Anh ấy thật sự yêu em 3 năm sao? Lúc đó tôi đang bị Chu Khởi trêu chọc. Căn phòng mờ tối cũng không che giấu được vẻ đẹp trai rạng ngời. Khoảnh khắc này, anh cuối cùng đã xác định tôi thật sự muốn ly hôn. Không phải cố tình lùi để tiến. Nhưng anh lại không có cảm giác được giải thoát như tưởng tượng. Ngược lại còn thấy khó chịu. Vì cảm giác đó, buổi chiều hôm ấy, anh đã cho tôi leo cây. Mấy ngày ở ngoài, anh nghĩ rất nhiều. Cũng nghĩ đến từng điều nhỏ nhặt tôi làm vì anh suốt 3 năm qua. Cuối cùng anh xác định cảm giác khó chịu đó chỉ là vì chưa quen với thái độ thay đổi của tôi. Và cảm giác hụt hẫng do tạo ra khoảng cách. Cũng như sự chiếm hữu do thân phận chồng mang lại. Tạ Thanh không thể chỉ vì chút thay đổi đó mà lựa chọn tôi. Rồi phản bội lời hứa của chính mình. Mẹ, làm anh em thì chúng ta sẽ không lúng túng nữa. Tạ Thanh lên tiếng. Tôi nhìn bà. Bà ngồi trên sofa đơn. Lại nói sẽ tìm người phù hợp hơn tôi. Chu Khởi rất thích con bé mà. Chu Khởi thì hơi nghịch ngợm chút. Nhưng gia cảnh và nhân phẩm đều tốt. Nghĩa, cháu thích cậu ấy không? Tôi nhìn mẹ chồng nháy mắt với mình. Lại định dùng Chu Khởi để kích Tạ Thanh. Nhưng thật sự không cần nữa rồi. Tôi nghĩ một chút. Chậm rãi nói, cháu cũng không rõ. Dù sao cũng chưa hiểu nhiều. Nhưng cậu ấy rất hài hước. Nói chuyện rất vui. Phu nhân họ Tạ thấy vậy thì biết tôi với anh ấy thật sự hết hy vọng. Không nói thêm gì nữa. Cũng đồng ý ly hôn vào thứ hai. Sau bữa tối, phu nhân họ Tạ nhất quyết bắt tôi ngủ lại biệt thự. Tôi không từ chối được. Trước khi ngủ, tôi hâm sữa mang đến phòng phu nhân họ Tạ. Đi đến cửa, nghe thấy bà đang nói, nếu con muốn ly hôn, chúng ta không đồng ý. Lùi một bước đi. Gác ân tình nhà Giang sang một bên. Chỉ nói về nghĩa. Ngoài chuyện vì yêu con bé có từng làm gì tàn nhẫn hay sai trái không? Con không ở trong nước. Chị hai con không có ở Hải Thành. Mỗi lần mẹ thấy không khỏe, không phải đều là nó chạy đôn chạy đáo lo liệu sao? Con không thể vì vậy mà đối xử tốt với nó hơn một chút à? Lời của phu nhân họ Tạ khiến sống mũi tôi cay xè. Tôi gõ nhẹ cửa. Bước vào phòng. Tôi mặc quần ống rộng thoải mái. Áo len xám nhạt rộng thùng thình. Nốt ruồi trên sống mũi lại lộ ra. Cả người trông lười biếng nhưng cũng rất có khí chất. Tạ Thanh chỉ liếc nhạt tôi một cái rồi rời đi. Tôi cũng không nói chuyện gì thêm với mẹ chồng. Bước ra khỏi phòng. Tạ Thanh đang tựa vào tường hút thuốc. Tôi đưa tay đóng cửa hỏi, tìm tôi có việc gì? Mẹ tôi nói rất đúng. Mấy năm nay tôi đối xử với em quá tệ. Sau này tôi sẽ đối xử tốt với em hơn. Tôi không hy vọng gì. Nhưng vẫn cười đáp, được thôi. Tối thứ bảy. Biệt thự nhà họ Tạ xe sang tấp nập. Rất náo nhiệt. Người cao ngạo nhất là Chu Khởi. Ôm bó hoa hồng công chúa phấn khổng lồ. Khắp nơi tìm tôi. Chị Nghiên, Nghĩa đâu rồi? Từ chiều Tạ Thanh đã không thấy tôi. Tưởng tôi đi làm tóc. Nhưng tiệc đã bắt đầu từ lâu. Nam chính là tôi lại chẳng thấy đâu. Chị mau dẫn em đi tìm cô ấy đi. Chu Khởi kéo tay Tạ Thanh rời đi. Cậu ta một mình chạy loạn trong vườn nhà họ Tạ. Cũng khá náo nhiệt. Tạ Thanh cau mày chặt. Anh không biết tôi đang ở đâu. Tìm một vòng lớn. Từ cửa kính lớn sau vườn. Anh nhìn thấy.
Tôi và con gái của chị hai anh đang ngồi trên gác thiên đình. Tôi thật sự yêu mất rồi. Cô ấy đúng là kho báu. Chu Khởi bỏ lại Tạ Thanh mà chạy vào phòng. Vốn định quay về theo lối cũ. Tạ Thanh nghĩ một chút rồi cũng đi theo. Trong thiên đình thoảng hương cam ngọt ngào. Tôi ôm bó hoa to tướng đó, mỉm cười nói với Chu Khởi, cảm ơn nhé. Tôi rất thích. Chu Khởi thường là kẻ phong lưu trên tình trường. Giờ phút này lại hơi xấu hổ. Ngẩng đầu nhìn tôi. Phát hiện nốt ruồi nơi sống mũi tôi ngẩn ngơ mất một lúc. Sao em đẹp trai vậy? Nốt ruồi đó khiến em hoàn toàn khác biệt. Tôi không biết nên nhận hoa thế nào. Đành đặt hoa xuống. Chu Khởi cũng biết mình quá thẳng thắn. Chuyển chủ đề ngay. Nhìn mứt cam và bánh cam trên bàn hỏi. Đều là em làm à? Tạ Tưởng Tưởng không vui, anh là ai vậy? Sao lại tỏ ra thân thiết với tam tỷ phu của em? Chu Khởi hơi khựng lại. Chỉ nghe thấy tôi giải thích, Tưởng Tưởng, là chú đấy. Tạ Thanh nhíu mày. Trước đây nghe Tạ Tưởng Tưởng gọi tôi là tam tỷ phu. Anh đã thấy chói tai. Hôm nay nghe tôi gọi một tiếng chú. Lại càng chói tai hơn. Trên bếp còn đang hấp nếp. Định làm rượu cam. Giờ chắc vừa đúng lúc. Cậu ngồi xuống ăn gì đi, chờ tôi một chút. Tôi vào bếp, dùng tay tách phần nếp đã nguội. Dây tạp dề bị tuột. Tưởng Tưởng, đến giúp chị buộc lại được không? Tôi thấy Tạ Thanh đến. Bèn cúi xuống chỗ cửa thắt chặt dây lại. Ngón tay ấm áp vô tình lướt qua làn da nơi gáy tôi. Tôi thấy tê dại cả người. Tôi cứ tưởng là Chu Khởi. Theo phản xạ liền né tránh. Một bàn tay giữ lấy eo tôi. Thấp giọng nói đừng động. Giọng của Tạ Thanh trầm thấp, lạnh mát. Nhưng hơi thở lại nóng hổi. Lơ đãng phả xuống khiến tôi bất giác co cổ lại. Lưng tôi bị vòng tay ấm áp của anh phủ nhẹ. Không chạm hẳn vào nhưng chẳng thể nào phớt lờ. Tôi hít một hơi sâu. Tháo găng tay dính đầy nếp ra. Tôi tự làm được. Tạ Thanh rời ánh mắt khỏi sau gáy đang ửng đỏ của tôi. Không quen việc tôi đối xử tốt như vậy à? Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, cũng ổn. Hy vọng lần sau chú ý giới hạn một chút. Tôi đã không còn muốn nữa rồi. Thì cũng sẽ không dây dưa không rõ với anh. Tạ Thanh chỉ cảm thấy. Cảm giác khó chịu nơi ngực lại quay về. Anh không nói gì thêm. Nhưng vẫn nhìn tôi. Tôi đang cho nếp vào bình thủy tinh. Ánh sáng vụn chiếu lên mặt tôi. Khá đẹp trai Để tôi giúp cậu. Tôi cũng muốn học một chút. Chu Khởi ló đầu vào. Được thôi. Tạ Thanh quay người rời đi. Nhưng vẫn còn nghe thấy tiếng tôi và Chu Khởi nói chuyện. Tôi bảo Chu Khởi nén chặt nếp đã cho vào bình. Dùng que đâm một lỗ rồi đặt lên giá để lên men. Còn nói với Chu Khởi. Rượu cam làm bây giờ, Tết uống là ngon nhất. Anh quay lại phòng tiệc. Tống Chỉ Nhụ thấy anh tâm trí đâu đâu. Chẳng hề cảm thông. Cậu thật sự tin. Cho Chu Khởi ở cùng chồng cậu để phát triển tình cảm sao? Hai người đang làm rượu cam đấy. Thế thì bảo anh tôi để dành thêm 2 chai cho tôi. Vậy cũng chưa chắc đủ uống. Thẩm Tinh chạy xa rồi. Mang thêm 2 hộp bánh cam cao lương cho tôi nhé. Tống Chỉ Nhung cũng gọi Tạ Thanh uống một ngụm. Rượu trong ly hơi ánh sắc. Thì ra là rượu cam cao lương. Không phải bánh cam. Trước đây mỗi dịp Tết về nước, chuẩn bị rời đi. Trong vali anh luôn có mấy hộp. Những món tôi làm. Anh chưa bao giờ mang theo. Cũng chưa từng nếm thử một miếng. Thì ra những thứ anh từng chê bai. Lại có lúc khiến người ta thích đến vậy. Nhiều người thích tiệc nhà họ Tạ. Tấp nập bóng dáng và tiếng cười. Rất náo nhiệt. Còn tôi thật sự là trốn cả một đêm để được yên tĩnh. Tên tôi cũng chẳng xuất hiện. Tiệc chào đón anh lại hóa thành tiệc đón gió. Anh uống không ít rượu. Khi về đến nhà chính đã là 10 giờ rưỡi tối. Anh tháo áo choàng, uể oải ngồi xuống sofa trong phòng khách. Trên bàn trà có một đĩa bánh cam cao lương. Trên mặt dính đầy dừa vụn. Trông rất ngon miệng. Tạ Thanh tiện tay cầm một miếng bỏ vào miệng. Mềm mại dai dai. Vị cam đậm đà. Ngọt mà không ngấy. Hôm nay anh mới biết tay nghề tôi tốt đến vậy. Nếu không có tôi, có lẽ anh cũng chẳng ghét bỏ tôi đến thế. Nhưng cuộc đời là thế. Thứ tự xuất hiện rất quan trọng. Có người đến muộn, thì mãi là muộn. Anh không ăn thêm nữa mà đứng dậy về phòng. Sau khi tắm xong nghe thấy tiếng gõ cửa. Người giúp việc Trương ỉ bê ly nước mật ong đứng ngoài cửa. Ngài uống hơi nhiều. Cô Giang đặc biệt chuẩn bị cho ngài. Uống xong hôm sau sẽ không đau đầu. Tạ Thanh hơi ngạc nhiên. Cô ấy vẫn chưa ngủ à? Chưa đâu ạ, ngài có muốn uống không? Tạ Thanh nhìn ly nước mật ong ấy. Cuối cùng vẫn cầm lên. Ý tốt của tôi. Anh không thể vừa ly hôn vừa chê bai từ chối. Tôi đang ngủ mơ màng. Nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi tỉnh táo lại một chút rồi xuống giường. Mở cửa thấy là Trương ỉ. Có chuyện gì vậy? Tiểu thư tìm cô có việc. Tôi còn ngái ngủ. Mắt chưa mở nổi.
Muộn thế rồi tìm tôi. Chắc là chuyện rất quan trọng. Tôi cúi đầu nhìn bộ đồ ngủ. Quần ngủ thì không sao. Vẫn khoác thêm áo ngoài. Phòng Tạ Thanh ở tầng 3. Cửa phòng đóng kín. Khiến tôi có chút căng thẳng. Không phải tìm tôi có chuyện sao? Tôi gõ nhẹ cửa. Lâu không thấy phản hồi. Tôi không muốn lặp lại tình huống xấu hổ trước đây. Lại gõ thêm lần nữa. Tạ Thanh, anh có ở trong không? Cửa phòng mở ra. Mắt người phụ nữ đỏ hoe. Sắc lạnh như gió rét tạt vào. Tôi lập tức cảm thấy không ổn. Định xoay người rời đi thì bị anh kéo vào phòng. Trời vừa hửng sáng. Tôi nằm sấp trên giường. Mắt đã khô không còn chảy nổi nước. Tạ Thanh mặc áo choàng tắm. Không nhìn tôi lấy một cái mà đi mở cửa. Tôi biết là mẹ chồng đã tới. 3 năm qua mỗi khi tôi ở lại biệt thự, đều dậy sớm cùng bố chồng tập bát đoạn cẩm. Chưa từng bỏ sót. Tạ Thanh mở cửa. Không che đậy gì. Cố tình để mẹ chồng thấy cảnh tôi thảm hại. Quần áo rơi vương vãi khắp nơi. Và tôi trên giường. Phu nhân họ Tạ suýt ngất. Bà gào lên hỏi con gái, Tạ Thanh, con đang làm cái gì vậy? Đáp lại bà là, thỏa mãn nhu cầu con rể yêu quý của mẹ. Tạ Thanh đang nhục mạ tôi, giễu cợt tôi. Những lời đó tôi đã nghe đến tê dại. Đêm qua, Tạ Thanh cắn vào cổ tôi nói, rằng ý, em là người đàn ông vô liêm sỉ nhất tôi từng gặp. Tạ Thanh, đồ khốn kiếp. Phu nhân họ Tạ mắng xối xả rồi đóng sập cửa. Cũng che đi chút thể diện cuối cùng cho tôi. Tôi không khóc. Lê người xuống giường. Quần áo không còn mặc được. Chỉ có thể quấn chăn quanh người. Ngoài cửa, hai mẹ con vẫn đang cãi nhau. Không phải con khốn, mà là hắn hèn hạ. Tạ Thanh thực sự phát điên rồi. Từ nhỏ đến lớn, từ trước đến nay tôi chưa từng thất bại dưới tay đàn ông. Tôi một bên làm ra vẻ thờ ơ đòi ly hôn, đòi giữ khoảng cách, khiến anh ta buông lỏng cảnh giác. Một bên lại cho người hạ thuốc anh ta. Đúng là đủ kiên nhẫn, đủ tính toán. Tôi mở cửa. Giọng lạnh lùng, không phải tôi. Câu này tối qua tôi đã nói với anh ta rồi. Nhưng anh ta chẳng nhớ gì cả. Hôm nay tôi không phải để biện minh cho mình. Chuyện tôi không làm, tôi sẽ không nhận. Tạ Thanh nghe xong càng thêm phẫn nộ. Tôi trở về phòng. Bước vào làn hơi nước. Nước nóng xối lên người. Lại càng thấy đau hơn. Tạ Thanh đối với tôi rất thô bạo. Tiểu thư có giáo dưỡng nhất Hải Thành. Buộc phải ở bên kẻ vô liêm sỉ như tôi. Làm gì còn chút dịu dàng nào nữa. Tôi nhìn những dấu vết đỏ hằn trên người. Thở ra một hơi. Muốn đến bệnh viện kiểm tra. Khi tôi xuống lầu, nghe thấy phu nhân họ Tạ đang bảo vệ tôi. Tôi tin nó không phải người như vậy. Cũng sẽ không làm chuyện đó. Trương ỷ lúc nãy cũng nói rồi. Nếu không phải do nó thì là ai? Không phải nó. Vậy là bà đấy. Tạ Thanh nói. Dù sao thì người không muốn chúng tôi ly hôn nhất chính là mẹ anh ta. 3 năm trước các người ép tôi cưới anh ta. Ly hôn rồi lại ép tôi lên giường với anh ta. Giờ mắt đỏ hoe lại không thấy dơ bẩn nữa à? Ăn được rồi đấy à? Anh ta gào lên đầy căm phẫn. Ngón tay tôi siết chặt. Giây phút này tôi thấy thật đau lòng. Cổ họng như mắc kẹt một quả mận chua. Không lên cũng không xuống được. Có lẽ anh thấy mình bị vấy bẩn rồi. Thấy có lỗi với người trong lòng chăng? Tạ Thanh, chuyện này trong lòng anh mãi mãi không thể vượt qua được. Đúng không? Phu nhân họ Tạ khóc vì một người đàn ông như thế. Con không cần cha mẹ nữa sao? Con ở ngoài 3 năm. Chuyện xảy ra lại đổ lên đầu chúng ta. Mẹ thích Nghĩa Nghĩa thật đấy. Nhưng mẹ sẽ không làm ra chuyện như thế để bôi nhọ nó. Từ sau khi cưới, cha mẹ nhà họ Tạ thật sự đã có khoảng cách với anh ta. Tôi đứng đó, rồi bước xuống lầu. Tạ Thanh nhìn thấy tôi. Ánh mắt lạnh lùng tột độ. Như thể muốn xé xác tôi ra. Tôi bước đến trước mặt anh, là tôi làm, hài lòng rồi chứ. Anh ta làm loạn như vậy. Chẳng phải chỉ để bắt tôi thừa nhận. Tôi chính là kiểu người mà anh ta đã định sẵn sao. Chuyện đó đâu có gì khó. Sắc mặt Tạ Thanh. Không vì tôi cố tình nhận tội mà thay đổi. Ánh mắt anh ta chỉ lướt nhẹ qua người tôi. Khóe miệng mỉm cười. Đối diện điện thoại nói, còn muốn tiếp tục làm đại diện không? Trong điện thoại, Phùng Thừa Trạch im lặng vài giây. Không ký được, không muốn gây phiền cho anh. Không phải không muốn tiếp tục đại diện. Chỉ vì hai người là vợ chồng giả nên không muốn làm khó anh. Câu nói này rất biết điều, hiểu chuyện. Cũng mang khí chất của vợ cả. So sánh hai bên, tôi vừa rồi nói chuyện đúng là chua chát thật. Cũng giống kẻ thứ ba. Tôi cười người trong lòng Tạ Thanh. Trình độ cao thật đấy. Tính ra, đây là lần thứ 2 tôi đối đầu với Phùng Thừa Trạch. Lần đầu là đêm ở buổi đấu giá. Tôi muốn nói chuyện ly hôn với Tạ Thanh. Nhưng đến nửa đêm anh vẫn chưa về. Tôi gọi một cuộc.
Là Phùng Thừa Trạch bắt máy. Anh ta nói, Giang tiên sinh, rất xin lỗi. Tạ Thanh hiện tại không tiện nghe máy. Tôi sẽ lập tức chuyển lời là anh có gọi. Rất khách sáo, cũng rất đúng mực. Không giống tình nhân, mà giống một trợ lý rất tận tâm. Nhưng không tiện lúc nửa đêm. Hoặc là vì vợ ở đó. Hoặc là đang ngủ bên cạnh. Hoặc là đang tắm. Loại thân mật không lời ấy. Khiến tôi cả đêm không chợp mắt. Lần này Tạ Thanh cũng không muốn làm anh ta thất vọng. Đại diện vẫn là tôi, nhưng tôi nói tạm như vậy đi. Tôi lát nữa đến tìm anh, tôi hừ lạnh đứng dậy. Tạ Thanh giữ eo tôi, kéo tôi vào lòng. Anh chậm rãi cất điện thoại, bóp cằm tôi, thấp giọng nói, ngoan một chút. Như thể người vừa gọi điện không phải đang trò chuyện với tình nhân. Anh thật sự không tôn trọng tôi, không xem tôi ra gì. Anh cố tình khiêu khích. Anh đứng dậy, quay lại nhìn tôi một cái, xoa đầu tôi rồi đi, đúng là có bệnh. Xem tôi là gì, chó chắc. Sau khi Tạ Thanh rời khỏi biệt thự nhà họ Tạ, tôi cũng chuẩn bị rời đi. Khi đi, tôi mang theo toàn bộ vật dụng sinh hoạt ở nhà họ Tạ. Bất kể Tạ Thanh muốn gì, với tôi, anh chẳng còn lại gì cả. Phu nhân họ Tạ không ngăn cản, dặn dò tôi tự chăm sóc bản thân, còn nói sẽ đến thăm tôi. Chuyện Tạ Thanh gây ra lần này khiến phu nhân họ Tạ rất đau lòng. Mắt bà vẫn đỏ hoe. Chuyện Trương ỉ, cứ yên tâm. Dù thế nào cũng sẽ cho cô một lời giải thích. Vâng, tôi đáp lời, không muốn để phu nhân họ Tạ biết. Tình hình giữa tôi và Tạ Thanh còn tệ hơn nữa. Về đến nhà, tôi nhận được tin đẩy trên điện thoại. Là tin tức về Tạ Thanh và Phùng Thừa Trạch sánh đôi ngọt ngào. Tôi không bấm vào xem. Phùng Thừa Trạch bước vào, nhìn thấy người phụ nữ đang ngồi trên sofa xem điện thoại. Gương mặt vô cảm. Thậm chí từ lúc anh ta mở cửa, cô ấy cũng không liếc nhìn một cái. Tạ Thanh không để ý đến ai, chỉ đang nhìn chằm chằm vào điện thoại. Cũng không biết đang nghĩ gì. Cuối cùng anh ta đặt điện thoại xuống, ngước nhìn anh ta, châm cài đâu. Muốn lấy bây giờ à? Vẫn còn ở studio. Phùng Thừa Trạch đáp. Tạ Thanh nghiêng đầu nhìn anh ta, trong mắt không có chút dịu dàng nào. Một tiếng nữa mang cho Kiều Ninh. Phùng Thừa Trạch đồng ý. Tạ Thanh đứng dậy, đi đến cửa. Ngoái đầu lại, tôi đã nói rồi. Ngoài chuyện đó ra, đừng gọi vào số cá nhân của tôi. Có việc thì tìm Kiều Ninh. Phùng Thừa Trạch sắc mặt tái nhợt. Vâng. Anh quay người rời đi. Phùng Thừa Trạch khép cửa lại, tựa lưng vào cửa. Vừa rồi ánh mắt lướt qua điện thoại của Tạ Thanh. Người trong danh bạ WeChat là tôi. Vẫn mở màn hình dừng ở đoạn tin nhắn lần trước của chúng tôi. Anh ấy đang ngẩn người. Anh ấy bắt đầu để ý đến tôi rồi sao? Từ khi nào anh ấy bắt đầu để tâm đến tôi? Anh ấy từ bỏ rồi sao? Không định đi tìm cậu thiếu niên năm xưa cứu anh nữa sao? Ở hội sở tháng 7, khi biết Tạ Thanh tạm thời không ly hôn nữa, Tống Chỉ Nhụ và Thẩm Tình hoàn toàn không ngạc nhiên. Tổng giám đốc Tạ cuối cùng cũng tìm được lý do để không ly hôn rồi. Tống Chỉ Nhụ gọi điện cho anh. Tạ Thanh đang ngậm điếu thuốc trên bàn mặt trược, lạnh nhạt liếc cô một cái. Cậu nghĩ một đêm liệu có được không? Eo có chịu nổi không? Tạ Thanh không nói gì, tập trung chơi bài. Chị và anh rể cứ sống yên ổn với nhau đi. Anh ấy thật sự là người tốt. Tạ Thanh không rõ là đang giận hay đang cười. Khẽ nhướng mày. Một tiếng cười mũi đầy châm chọc bật ra. Một bên anh ta lạnh nhạt đòi ly hôn, đòi giữ khoảng cách, khiến tôi mất cảnh giác. Một bên lại cho người hạ thuốc tôi. Người như thế đúng là tốt thật. Lúc ở nhà, tôi còn cố giữ dáng vẻ lùi để tiến. Anh ta thật sự tò mò. Tôi làm sao có thể giữ ánh mắt bình thản như vậy? Tôi tin anh ấy không làm chuyện như thế. Thẩm Tình tin vào nhân cách của tôi. Chắc chắn giữa hai người có hiểu lầm. Hiểu lầm hay không? Có mỹ nhân nào thì anh ta cứ chơi thôi. Tạ Thanh ở hội sở tháng 7 đến tận 10 giờ rưỡi. Uống chút rượu, ngậm thuốc lá, nhắn tin bảo tôi tới đón. Tôi đang chuẩn bị ngủ, thấy tin nhắn đó, liền phớt lờ luôn. Rõ ràng anh ta chẳng hiểu gì về tôi. Nhưng khoảnh khắc đó, anh ta như đoán trước được phản ứng của tôi. Giang ý, nếu tôi là em, tôi nhất định sẽ đến. Tôi nhìn dòng tin nhắn đó, biết anh ta lấy châm cài ra uy hiếp tôi. Nhưng Tạ Thanh không giữ lời, nói sẽ đi ly hôn mà cho tôi leo cây. Giờ lại không chịu ly hôn nữa. Cho dù tôi có tới, anh ta cũng chưa chắc giữ đúng hứa hẹn. Tôi không muốn bị anh ta nắm thóp vì chuyện này. Tôi tắt nguồn điện thoại luôn. Tạ Thanh ngồi tựa sofa trong phòng riêng hội sở, nhìn tin nhắn không được phản hồi nữa. Hương rượu ngải thảo nhẹ nhẹ tỏa ra. Thấy cũng thú vị thật. Hôm sau, Chu Khởi đến trước cửa nhà tôi rất sớm. Tay còn xách 2 phần bữa sáng. An Vũ thấy anh ta chu đáo như vậy, cùi trỏ huých nhẹ vào eo tôi. Thấy Chu Khởi có tiềm năng đấy. Ý,
Tôi không biết bạn thích ăn gì, nên mua vài món đơn giản. Chu Khởi gãi đầu, tôi không nhảy múa được đâu. Tôi nói, sáng nay thức dậy, mở máy thì thấy tin nhắn của Chu Khởi gửi từ 5 giờ. Nói muốn mua bữa sáng cho tôi. Hỏi tôi thích ăn gì. Rất có lòng. An Vũ uống ngụm nước bí đỏ. Chu Khởi, đừng cho cậu ấy ăn bất kỳ món gì có thịt heo nhé. Chu Khởi nói, nhớ rồi. Rồi bảo chúng tôi lên xe. Tới cầu gỗ. Người không nhiều. Chu Khởi đưa nón và khăn cho chúng tôi. Tôi đã tra thời tiết. Hôm nay gió biển to lắm. Hai người đợi tôi đi đỗ xe. So với mấy cô gái hiện tại khác hẳn. Tôi gật đầu, đúng là vì thời tiết. Hải âu bay từng đàn rất thấp trên cầu gỗ. Chút cũng không sợ người, cứ lượn vòng quanh. Đúng như Chu Khởi nói. Hải âu như nổi loạn. Nhưng thật sự rất vui. Chu Khởi đưa tôi ít vụn bánh mì. Tôi đặt trong lòng bàn tay. Có con gan dạ còn xà vào tay tôi để ăn. Tôi mặc áo khoác phao trắng dài. Đội chiếc mũ Chu Khởi đưa. Trông cũng khá đẹp trai. Tôi đang cho Hải âu ăn. Chu Khởi tranh thủ chụp ảnh. Dù trên cầu gỗ hơi lạnh, nhưng tôi luôn mỉm cười. Chu Khởi thở phào. Tôi ngoái đầu lại cười với cậu ta. Chu Khởi, cảm ơn cậu đã chuẩn bị chu đáo như vậy. Tôi thật sự rất vui. Chu Khởi nghe vậy càng vui hơn. Trên đường về, từ điện thoại, tôi chọn ra 2 bức ảnh tôi đẹp nhất, đăng lên vòng bạn bè. Tạ Thanh lúc ăn trưa, vô tình thấy được bài đăng của Chu Khởi. Tôi đúng là đẹp trai. Dù mặc gì cũng lôi cuốn. Chỉ là Chu Khởi viết kèm 6 chữ dưới ảnh, bạch mã hoàng tử của tôi. Xem xong, sau khi ngắm Hải Âu, Chu Khởi còn đặt chỗ ở nhà hàng món riêng rất khó đặt. Chu Khởi, cậu giỏi thật. Chụp ảnh cũng đẹp thế. An Vũ thả một like, rồi đưa tôi xem. Tôi đăng ảnh của cậu mà chưa hỏi qua. Chu Khởi suy nghĩ một chút, rồi thành thật, tôi có ý riêng. Hôm ở phòng riêng, người thích cậu không chỉ mình tôi, nên tôi cố tình đấy. Nếu cậu không vui, tôi có thể xóa. Không đến mức không vui. Chỉ là tôi với Tạ Thanh còn chưa ly hôn. Không muốn gây phiền phức không đáng có. Tôi đang nghĩ nên nói sao với Chu Khởi cho hợp. Thì thấy Tạ Thanh ấn like. Sắc mặt An Vũ lập tức tối sầm. Tôi vẫn giữ được bình tĩnh. Nhưng trong lòng thật chẳng dễ chịu gì. Dù là lúc cưới, chuẩn bị ly hôn hay bây giờ. Cách làm của Tạ Thanh luôn khiến người ta tổn thương. Giống như có một chiếc gai xương rồng đâm vào tay. Không quá đau, nhưng rất khó chịu. Chu Khởi nhìn vẻ uất ức của tôi. Có chút luống cuống, tôi lập tức xóa. Tôi hoàn hồn, cố gắng mỉm cười, không cần. Là tôi suy nghĩ nhiều quá rồi. Trong mắt anh ta bây giờ tôi chỉ là một món đồ chơi. Làm sao anh ta để tâm? Tôi không nghĩ thêm nữa. Không muốn phụ lòng đồ ăn ngon. Những ngày sau đó, Tạ Thanh không liên lạc với tôi nữa. Cũng không gây khó dễ gì. Chuyện Phùng Thừa Trạch làm đại diện, anh ta cũng không nhắc tới. Tôi vui vì được yên ổn. Nghĩ bụng hôm đó anh nói không ly hôn. Chắc chỉ để dọa tôi. Chắc chẳng bao lâu nữa, anh sẽ đi làm thủ tục ly hôn với tôi. Cho Phùng Thừa Trạch một danh phận. Tối thứ 6, tôi định về nhà thăm mẹ. Vì công ty có việc đột xuất, tôi kết thúc lúc 9 giờ. Điện thoại có vài cuộc gọi nhỡ từ biệt thự nhà họ Giang. Tôi gọi lại mới biết, mẹ tôi ra ngoài từ chiều đến giờ vẫn chưa về. Sau khi cha mất, mẹ tôi đôi khi cũng hay lú lẫn. Nhưng nếu không bị kích động, tình trạng vẫn rất tốt. Tôi về đến nhà, hỏi người giúp việc mới biết. Mẹ tôi đi tìm châm cài. Châm nào chứ? Châm cài không phải đang ở chỗ Tạ Thanh sao? Tôi thở gấp. Vào Weibo của Phùng Thừa Trạch xem, thì thấy anh ta cài châm đó khi tham dự lễ trao giải. Mắt tôi lập tức đỏ hoe. Tạ Thanh sao có thể như vậy? Tôi lờ mờ nhận ra. Lần like bài của Chu Khởi là một cảnh cáo. Anh ta từng nói mình không kiên nhẫn. Bảo tôi ngoan một chút. Thì ra đang chờ tôi mắc bẫy ở đây. Anh biết châm cài đó là di vật của cha tôi. Tôi thở dài. Những điều đó không còn quan trọng. Quan trọng là phải tìm được mẹ tôi. 2 năm nay mẹ tôi rất ổn định. Không còn đeo đồng hồ định vị nữa. Thời tiết hôm nay ở Hải Thành rất tệ. Dự báo có mưa tuyết. Dù không có tuyết, nhưng mưa nhỏ rả rích giữa đêm thật lạnh thấu xương. Cuối cùng tôi tìm thấy mẹ ướt sũng trong nghĩa trang trên núi. Mẹ Giang thần trí không tỉnh táo, ba con. Chiếc châm đó sao lại cho người khác rồi? Tôi nghe mà đau lòng đến chết. Mẹ, mình về nhà trước được không? Châm cài ở nhà mà. Mẹ quên rồi sao? Cha con bị người ta hại chết đấy. Tần Song lại nói. Con biết mà. Năm đó có người muốn hại phụ nữ nhà họ Tạ. Kẻ thù cũ của cha quay lại trả thù mẹ. Mình về nhà trước đã được không? Trên đường về, Tần Song cứ lẩm bẩm mãi về chiếc châm.
nói đó là bảo vật của cha. Đưa mẹ vào viện thì đã là nửa đêm. Tôi ngồi một mình trên ghế dài trong bệnh viện suy nghĩ. Cuối cùng vẫn gọi cho Tạ Thanh. Tôi gọi 3 lần. Không ai bắt máy. Cảm giác bất lực tràn lên. Tôi chống khuỷu tay lên gối. Trán dựa vào tay, cố ổn định lại tâm trạng. Kết hôn 3 năm. Giây phút này tôi mới biết Tạ Thanh thật sự khó đối phó. Tôi thở dài. Dặn dì Lý chăm sóc mẹ đang ngủ thật tốt. Rồi tôi đi tìm Tạ Thanh. Xe vào biệt thự số 6 đường Ngô Đồng thuận lợi. Vào đến phòng khách. Tôi thấy Tạ Thanh. Anh đang uể oải ngồi trên ghế sofa màu nâu nhạt. Thân sắc lạnh lùng. Toát lên khí thế không thể xem thường. Như thể đã đợi tôi rất lâu. Tôi thấy điện thoại nằm ngay bên tay anh. Tôi hỏi, sao không nghe điện thoại? Anh liếc tôi một cái. Cười cười, tôi gửi tin nhắn WeChat cho em, sao không trả lời? Thù dai thật đấy. Phải làm sao mới chịu đưa tôi chiếc châm? Tạ Thanh nghe vậy. Chống tay sau đầu, mặt mày thoải mái, nói chuyện với người thông minh thật nhẹ nhàng. Tôi chưa nói gì. Mà anh đã dễ dàng đoán ra ý tôi. Chỉ không biết tôi vừa đi đâu về. Mặt mày tiều tụy, râu mọc lởm chởm, trắng bệch gần như trong suốt. Thê thảm chẳng ra sao. Trước hết cứ dỗ cho tôi vui đi đã. Tôi nhìn thẳng vào anh, mắt lóe sáng. Dỗ thế nào? Anh hỏi ngược lại, nhìn tôi từ đầu đến chân. Ánh mắt mang theo nguy hiểm. Tôi đã lường trước kết cục. Nhưng khi thật sự phải làm, tôi vẫn cảm thấy nhục nhã. Tôi cởi áo khoác, ném xuống đất. Bước đến trước mặt anh. Sắc mặt Tạ Thanh rừng rưng. Không chút cảm xúc. Nhưng hàng lông mày hơi nhíu lại khiến tôi hiểu. Anh không hài lòng. Nhưng tôi không làm được chuyện cởi hết ra để dỗ anh. Nước mắt trực rơi khỏi khóe mắt. Tôi cắn môi dưới. Cúi người nằm lên bàn trà trước mặt anh. Giống hệt đêm đó. Một bàn tay phụ nữ bóp cằm tôi. Khóc cái gì chứ? Hoàng tử Bạch Mã. Tôi không dám tin, nhìn anh. Trong mắt anh là nụ cười đầy ác ý. Muốn có châm cài thì đừng khóc nữa. Tạ Thanh nói. Tôi biết tôi đã phá hỏng tâm trạng của anh. Tôi nuốt nước mắt ngược trở lại. Hít một hơi sâu. Lần này, anh hài lòng chưa? Tôi mở miệng hỏi. Câu này có hơi làm mất hứng không? Nhưng tôi vẫn phải nói rõ với anh ta. Sợ anh lại lật lọng. Nói gì mà tôi chưa đồng ý chẳng hạn. Trước đây tôi không hiểu anh. Nhưng tôi cảm thấy chuyện này Tạ Thanh làm ra được. Nói rõ trước vẫn hơn. Ngón tay Tạ Thanh ấn lên bên cổ tôi. Cảm nhận được nhiệt độ từ tôi. Đàn ông như vậy rồi. Mà vẫn còn tỉnh táo đến thế. Xem biểu hiện của em. Tạ Thanh đáp. Giọng khá hờ hững. Tôi không thích như vậy chút nào. Tôi muốn có quy tắc rõ ràng. Nói rõ ra chút đi. Trả lời kiểu lấp lửng vậy tính là gì? Cơ thể tôi vừa đau vừa tê. Không ngừng run rẩy. Nước mắt lại một lần nữa rơi xuống. Chắc là anh ta chán ghét. Tôi lại khóc rồi. Tạ Thanh chau mày. Phất tay bỏ đi lên lầu. Vẫn bình thản như không, tiếp tục nhìn mình trong gương. Tôi kéo chăn bông che đi sự tồi tệ của bản thân. Tôi thật sự không thích thế này. Muốn tát anh ta 2 cái. Nhưng nghĩ đến dáng vẻ của mẹ. Cơn giận cùng nỗi nhục nhã trong lòng. Tôi nuốt hết xuống. Tạ Thanh đứng dưới vòi sen nước lạnh. Lâu lắm lửa trong người mới được dập tắt. Anh mím môi. Nghĩ đến dáng vẻ tôi ngửa cổ, cứng nhắc chịu đựng. Ánh mắt lại tối đi. Ra khỏi phòng tắm. Tạ Thanh lên giường. Không định quan tâm tôi nữa. Lúc tôi sắp ngủ, anh hình như nhớ ra gì đó. Đi xuống tầng. Tôi không có ở tầng dưới. Chỉ thấy tôi cuộn mình trong chăn bông. Tội nghiệp hết sức. Anh đặt tay lên trán tôi. Đúng là sốt thật. Đôi môi mỏng của anh mím lại. Gương mặt vốn trắng gần như trong suốt. Giờ lại đỏ ửng khó coi. Tạ Thanh xoay người bế tôi lên. Tôi choàng tỉnh. Vùng vẫy, anh làm gì đấy? Anh nói xem. Tôi quay mặt đi không động đậy nữa. Anh thả tôi lên giường chính. Làm lòng tôi khẽ xe lại. Không còn tình cảm mà lại nằm chung giường. Thật buồn cười. Tôi tê dại nằm vào chăn. Tạ Thanh thì rời đi. Tôi rất buồn ngủ, lại chưa ăn tối vì bận họp. Chăn vẫn còn hơi ấm anh để lại. Ấm áp khiến tôi càng lúc càng nặng mắt. Không muốn cố thức để chờ anh nữa. Tạ Thanh bưng cháo trở lại phòng. Thấy tôi đang nằm sấp trên gối. Mũi cao, môi mỏng lộ ra ngoài. Tóc ngắn rối tung rơi trên gối. Ánh sáng vụn chiếu lên gương mặt. Khiến anh nhất thời sửng sốt. Tôi bị đánh thức. Cả mặt đầy bất mãn nhìn anh. Nhưng thấy bát cháo anh đưa. Tôi bỗng bối rối. Tình huống này thật sự khiến tôi không biết đối diện ra sao. Tôi nhận lấy bát cháo, đi đến ghế sofa bên cửa sổ. Tôi không quen ăn trên giường. Tạ Thanh ngồi nghiêng ở ghế đầu giường. Nhìn tôi ăn cháo từng ngụm nhỏ. Trông rất nhã nhặn. Một bát cháo gần cạn. Anh mới lên tiếng,
Uống thuốc đi. Tôi đói rồi nên xuống lấy thuốc, đúng là ngoan. Đi ngang qua anh kéo tay tôi lại. Kéo tôi vào lòng nói, có phải chạm vào em chút là em lại dính người. Người phụ nữ này. Ngón tay thon dài lại véo cằm tôi. Giao, đừng gọi tôi là Bạch Mã Hoàng tử. Gọi là Hoàng tử hạt đậu hợp hơn. Lần trước thì vào viện. Lần này mới có vậy mà đã sốt thành thế này. Anh nói năng linh tinh cái gì vậy? Tim tôi chợt rung lên. Tôi đẩy anh ra đi uống thuốc. Không khí trở nên mập mờ mà kỳ quái. Tôi nghĩ, anh ta chắc không phải chỉ muốn thân mật. Đừng để chút dịu dàng này làm mình mờ mắt. Tôi lại nằm xuống. Lần này cởi luôn áo len đang mặc. Đèn đã tắt. Thân thể ấm áp của người phụ nữ áp sát vào. Môi anh ta ghé bên tai tôi thì thầm, đã cắt đứt với Chu Khởi rồi. Tôi không muốn nói gì. Tôi và Chu Khởi thật sự chẳng có gì. Chu Khởi hẹn tôi đều có An Vũ đi cùng. Rất có chừng mực. Cũng rất tôn trọng tôi. Trong mắt Tạ Thanh, tôi chính là kiểu dây dưa mập mờ với người khác. Vì muốn lấy được Trâm Cải, tôi đành lên tiếng đồng ý. Anh cũng không nói thêm gì nữa. Tay ôm lấy eo tôi. Mặt vùi vào hõm cổ tôi. Như đã ngủ. Hơn 4 giờ sáng. Không rõ là do thuốc cảm hay lồng ngực anh quá nóng. Tôi bắt đầu đổ mồ hôi. Toàn thân dính nhớp khó chịu. Muốn đi tắm. Tôi nhẹ nhàng gỡ tay anh ra. Xuống giường như thể bị đóng băng. Vẫn làm anh tỉnh giấc. Tạ Thanh giữ tôi lại. Mắt vẫn còn mơ màng. Cầm khăn ấm lau người cho tôi. Cảm giác sạch sẽ hơn rất nhiều. Nhưng tôi lại không ngủ nổi. Tôi nghĩ, những lúc như thế này, sao không đến sớm hơn chút. Mà lại là lúc tôi đã tuyệt vọng rồi. Sáng sớm hôm sau tôi nhớ đến mẹ. Dậy từ rất sớm. Dì Lý nói mẹ tôi đã tỉnh. Muốn gặp tôi. Tôi nghĩ lấy được Trâm Cài rồi hãy qua. Để mẹ vui hơn. Tôi nấu bữa sáng. Tạ Thanh cũng nể mặt. Ngồi xuống bàn ăn. Bữa sáng bày biện tươm tất. Há cảo ngũ cốc trong suốt. Thêm một đĩa đồ ăn nhẹ ngon miệng. Rất hợp khẩu vị. Tôi cảm thấy tâm trạng anh ta tốt. Liền hỏi, khi nào anh đưa tôi Trâm Cài? Sắc mặt anh ta hơi trầm xuống. Giọng nói vẫn xem như bình thản. Chỉ vì Trâm Cài thôi sao không phải vì tôi. Tạ Thanh ăn một miếng há cảo pha lê rồi đặt xuống. Sáng sớm mà em nhất định phải phá hỏng tâm trạng của tôi sao? Tôi rất tủi thân. Biết ngay anh ta sẽ phiền lòng. Tôi chẳng thể ăn nổi nữa. Anh rốt cuộc muốn tôi thế nào? Ngủ cũng ngủ rồi. Dỗ cũng dỗ rồi. Anh gọi đó là ngủ sao? Là do anh không khỏe chứ đâu phải lỗi tôi. Tạ Thanh hừ một tiếng. Muốn thì nói một tiếng. Tôi hít sâu một hơi. Nhẫn nhịn hỏi lại. Rốt cuộc khi nào anh mới đưa tôi Trâm Cài? Anh ta cũng đặt đũa xuống. Tựa người lười biếng ra sau. Chậm rãi nói, mới về, Phùng Thừa Trạch tiếp tục làm đại diện. Tôi đồng ý đi lấy Trâm Cài. Chẳng trách anh ta không nhắc gì đến chuyện đại diện. Thì ra đang chờ tôi ở đây. Tôi đáp, xin hãy lập tức báo cho Phùng tiên sinh. Tôi sẽ đến lấy Trâm Cài. Tôi nói xong liền đứng dậy rời đi, không nấn ná lấy một giây. Sắc mặt Tạ Thanh đầy khó chịu. Tình yêu của người đàn ông này đúng là phai nhanh. Tôi bảo trợ lý đi lấy Trâm Cài từ Phùng Thừa Trạch. Còn mình thì đến bệnh viện. Tần Song đang ăn. Thấy con trai liền áy náy nói. Mẹ không tốt, làm con lo lắng rồi. Tôi tựa vào lòng mẹ nhẹ nhàng an ủi. Mẹ tuyệt lắm, đã rất giỏi rồi. Tôi không nỡ trách mẹ. 7 năm trước sau khi cha mất, người đau khổ nhất là mẹ. Tinh thần cũng suy sụp. Nhưng vì tôi mà mẹ đã cố gắng không rơi lệ. Tần Song cứ luôn kể chuyện. Nói về thời yêu cha. Cũng nhắc đến chiếc châm cầu hôn. Ý à, con nói xem Trâm Cài năm đó sao lại mất được nhỉ? Trợ lý Dương Chi gọi điện đến, Tổng Giang. Phùng tiên sinh nói Trâm Cài là quà tổng Tạ tặng cho anh ấy. Không thể trả lại cho cô. Tôi siết chặt tay. Không tin lời Tạ Thanh. Phùng tiên sinh hôm nay sẽ đến công ty bàn về việc quay chụp. Hay là cô đến hỏi trực tiếp? Tôi cúp máy. Chưa đến công ty ngay mà ở lại với Tần Song cả buổi sáng. Tôi đến công ty lúc 2 giờ chiều. Khi gặp Phùng Thừa Trạch, tôi thấy anh ta đang đeo chiếc châm cài ấy trên bộ vest đen. Chói mắt vô cùng. Tạ Thanh không nói với anh là đưa châm cài lại cho tôi sao? Tôi nói thẳng vào vấn đề. Phùng Thừa Trạch hơi khựng lại. Cười cười, Tổng Giang. Đồ kỳ vật của lệnh đường, đúng là nên trả cho cô. Nhưng Tạ Thanh không bảo tôi làm vậy. Tôi trả lại, anh ấy sẽ không vui. Lòng tôi xe lại. Tạ Thanh biết rõ châm cài là kỳ vật của cha tôi. Vậy mà vẫn đưa cho người khác. Tôi cũng chẳng rõ mình từng thích gì ở Tạ Thanh. Lúc còn trẻ gặp anh, bị vẻ ngoài của anh mê hoặc. Hay là lời hứa sẽ quay về tìm tôi. Tổng Giang, cô thật đẹp trai. Nếu bước chân vào giới giải trí, chắc chắn sẽ nổi đình đám.
Phùng Thừa Trạch ngồi trên sofa tiếp khách trong phòng tôi. Vắt chân, tựa người về sau. Tư thế chẳng khác gì chủ nhân. Bộ vest đen càng tôn lên dáng người cao ráo. Chiếc châm cài kia làm anh ta trông vô cùng có gu. Tôi không nói gì, khoanh tay, ngồi nghiêng trên bàn làm việc đối diện anh ta. Phùng Thừa Trạch lại nói, nhưng người đẹp như Tổng Giang khi xưa là tai họa, chỉ trở thành món đồ chơi cho phụ nữ. Hết mới lạ là bị vứt bỏ. Tôi hơi nhướng mày, vuốt lại mái tóc ngắn, rồi từ từ đi về phía anh ta. Phùng Thừa Trạch không biết tôi định làm gì. Ánh mắt anh ta lướt qua cổ thon dài của tôi. Phía sau gáy có một dấu hôn rõ rệt. Tôi lại không hề hay biết. Anh ta vô thức siết chặt nắm tay. Tạ Thanh mới về nước vài hôm, đã tham lam thân thể tôi đến vậy sao? Thậm chí anh ta còn nghĩ Tạ Thanh kết hôn chưa đầy một tuần đã ra nước ngoài. Có phải là vì tôi không? Châm cài, anh tự tháo ra đưa tôi. Hay để tôi giúp anh gỡ? Giọng tôi không to, nhưng mang áp lực rõ ràng. Phùng Thừa Trạch không kìm được nhìn tôi lần nữa. 3 năm trước đã biết tôi. Đây coi như lần đầu chính thức tiếp xúc. Tôi khó đối phó hơn anh ta nghĩ nhiều. Không hề bị hù dọa. Tổng Giang, tôi nói rồi, Tổng Giang. Phùng tiên sinh, chú ý cách xưng hô. Tôi ngắt lời anh ta. Không được yêu mới là tiểu tam. Trợ lý nhỏ đi cùng Phùng Thừa Trạch không nhịn được. Tôi bật cười thành tiếng. Vậy yêu rồi sao không cưới anh? Sắc mặt tôi lạnh đi. Bày tỏ rõ ràng trước mặt Phùng Thừa Trạch. Châm cài không phải của riêng Tạ Thanh, là tài sản chung của vợ chồng tôi. Tôi có quyền đòi lại. Phùng tiên sinh, xin phối hợp. Trợ lý của Phùng Thừa Trạch thấy vậy, lập tức quay người gọi điện cho Tạ Thanh. Cô Tạ, Tổng Giang đang bắt nạt anh Phùng. Chị có thể đến đây một chút không? Trợ lý quay lại, tự đắc nói với tôi. Cô Tạ bảo cô nhận điện thoại. Tôi nhận lấy điện thoại đang kết nối, bấm thẳng nút tắt máy. Trợ lý trố mắt kinh ngạc. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.